Sinh viên y lương không đồng một ngày tiêu hết bao nhiêu tiền? Sáng hôm nay thì mình chỉ ăn uống đơn giản bằng một phần cơm gà cay với lại là trứng ốp la thôi. Gà viên người ta nêm nếm rất là đậm đà luôn, ăn vào siêu ngon. Đến buổi trưa hôm nay thì mình đang ăn một cái pizza 2 vị của Domino. Dạo gần đây mình bị mê cho nên là mình ăn hơi nhiều một chút xíu. Xin mời tất cả các bạn yêu cùng mình ăn nha. Sau khi mà ăn xong rồi thì các bạn hãy cùng mình ghé Khôi Thế để uống một ly trà sữa khoai môn nha. Ở phía trên có topping là khoai môn nghiền á, ăn vào béo béo bùi bùi khá là ngon. Đến buổi chiều hôm nay thì mình ăn một cái món không có healthy cho lắm nhưng mà ngon, đó chính là mì cay. Các bạn nhìn nước mì cay này, các bạn có đoán được là mình ăn ở quán nào không? Cũng rất là đơn giản luôn á, các bạn đoán thử xem đi có đúng không nha. Ai đúng thì sẽ được một tràng pháo tay.